Huy xin mến chào quý cô chú, anh chị và các bạn. Quay trở lại cái kênh Hello Sài Gòn. Như hồi hôm qua thì một chủ đề cũng là thật sự đây là một sự trông đợi của tất cả chúng ta, để nói về cái vấn đề vì sao bao công kỳ án của năm Chú Tiểu không được công chiếu ở tại gala và không gọi là không được quán quân các anh chị. Thì quay lại cái sự việc một chút xíu. Nếu mà các anh chị là những người mà đã từng theo dõi về năm Chú Tiểu và tỉnh thất Bồng Lai, hay gọi là Thiên Ám bên bờ vũ trụ của các anh chị, thì phải nói rằng là các anh chị sẽ thấy dễ hiểu rằng các anh chị là trước đó cái lúc mà Hoàng Nguyên chứ đã tiết lộ cho chúng ta biết là chắc chắn là đã có, các bé đã có kết quả rồi các anh chị. Tại vì cái buổi cũng đã thấy trong cái video mà anh Khương vừa post lên và xóa rồi các anh chị, về cái vụ mà lúc mà thời điểm mà mấy vị ở Bồng Lai đi vô nhà Hoàng trốn, thì anh Khương vừa muốn nói là thôi thì sự việc nó vậy rồi thì các anh chị cố gắng về để mà còn buổi ghi hình đó, thì đã nói rồi như vậy ha. Rồi xin chào Mai Phương. Đã là anh Khương vừa có nói là thôi giờ ấy là sắp xếp rồi về, hay là đến cái chỗ nào đó, anh Khương vừa có giới thiệu cho chung cư nào đó đến rồi để cho các cháu còn xuống còn buổi ghi hình rồi gì đó. Thì rõ ràng chứng tỏ là nếu mà như vậy thì đã có kết quả thì mới là ghi hình. Thường ghi hình lúc phỏng vấn đó các anh chị, phỏng vấn sau một cái buổi là sẽ có phỏng vấn, thì cái vừa tóm tắt cái buổi mà trong cái video mà cái người đó thi đậu và sẽ là tiếp tục cái chương trình đó trong cái buổi trong cái gala, trong đêm gala đó. Thì rõ ràng sau đó thì anh Khương vừa lại xóa đi các anh chị, xóa đi cái video đó. Nhưng mà mình không rõ ràng là cái thông tin đó đã có, và Hoàng Nguyên cũng đã nhấn này các anh chị. Hoàng Nguyên đã nói rằng là đã 2 mùa rồi. Không chỉ thế, rồi trên các cái trang mạng Facebook, các anh chị thấy đó, trên các cái trang mạng Facebook thì đã có dễ dàng nhất là thấy cái hình ảnh mà chụp là đặt kỷ lục Guinness đó các anh chị. Đặt kỷ lục Guinness là cái thi thách thức, không biết tại sao mà kỷ lục Guinness lại ghi được cái này, mà thấy chụp hình cái bảng là cái đạt kỷ lục Guinness là gì, trẻ tuổi nhất tham gia thi cái chương trình thách thức trên hài gì đó. Không biết có hay không, Guinness có ghi hay không, nhưng mà thấy là đứng cái bảng rất là to hoành tráng đó. Xin chào anh HNT. Mình trông có vẻ thì cái điều này cho thấy là một lần nữa là chính tỉnh thất Bồng Lai đã đưa tin là như vậy. Rồi một lần nữa trong một cái video mà các anh chị thấy các cháu bé đeo huy chương không, mà trong đó thực sự huy chương đó huy chương của Nhất Nguyên với Hoàng Nguyên, huy chương mà đạt cử tạ đó anh chị. Mình thấy tấm bành rồi gì đó. Đó là cái một đợt nữa là vì các nhà báo, nghe nói các nhà báo, từ nhà báo đến mức báo gì các nhà báo xuống ghi cái cảnh mà sau khi mà các vị ở Bồng Lai trốn từ nhà Hoàng về đó, thì cũng đã thấy các cháu đứng chàng ngủ ra đeo huy chương và khẳng định điều này. Vậy tại sao họ làm điều đó? Vì theo luật, khi mà trước đó thì mình tin rằng là đúng là chắc chắn là những người này đã đạt quán quân rồi, các cháu đã đạt quán quân rồi. Nhưng mà tại sao từ cái thời điểm mà ta thấy rằng họ đã đeo huy chương rồi quay hình thì mới thấy ra phát hiện
phát tiết mục năm bé bàn ngồi lên pháp luật. Theo Phật thấy tự nhiên sao lúc đó tại sao làm gì có huy chương, nhưng mà thấy các bé đeo huy chương rồi tất cả các cái bằng giấy tờ gì đó đó để mà show ra, thì mình biết chắc là rất có nhiều người tin rằng đó là để huy chương của chương trình Thách thức danh hài, nhưng mà mình nhìn kỹ rồi các anh chị, không phải vậy. Không, chương trình đâu có lấy gì đâu mà có huy chương, đâu có thấy giải, chỉ có cái giải mà giải cái bảng ghi số tiền là như vậy, chứ làm gì có huy chương. Mà tại sao là họ lại cho các bé đeo rồi quay là rồi đây nói là những con người đạt kỷ lục rồi nước nhất, thì rõ ràng chắc chính cái thời điểm đó là họ đã biết là có vấn đề, cho nên là họ cố tình họ đưa ra thông tin như vậy đó. Và vấn đề vì sao thì các anh chị cũng thấy rồi, tôi nghĩ là mình nói tới đây là các anh chị cũng đủ hiểu rồi, vì sao mà một công ty điện quân lại bỏ đi một cái chức quán quân. Bởi vì theo như thấy vậy là rõ ràng là thấy là có người đã ấy rồi, đúng các anh chị, mà phải quay lại từ A tới Z, quay lại cái quay lại cái việc mà phỏng vấn đồ. Dạ chào cô Mob Channel, chào cô. Có thể chương trình quay từ lâu rồi. Không phải đâu anh HNT tại vì cái này là đúng là chương trình này đã quay rồi, chỉ chờ dịp phát sóng thôi. Nhưng mà thứ nhất tại sao cái kỳ nó phát sóng nó lại luôn một kỳ đó, và kỳ là thứ nhất. Cái thứ hai là theo mình biết thì trong cái trailer thì nhìn thấy là cái giống gì kìa, họ cố giống là cái ai là đạt Thách thức trên hài mùa gala để nhầm tưởng, nhưng mà trong các cái trailer đó không thấy cái xuất hiện 5 chú tiểu là cái thứ nhất. Cái thứ hai là vì sao mà một người lớn như vậy, chẳng hạn như là ngày mùng 1 Tết, cụ Vân gọi là giáo chủ của Thiền Am, gọi là rất là hào hùng khi mà nói rằng là đã rất là vinh dự vì tạo ra những thiên tài, gọi là những thiên tài trái đất nước Việt Nam, đạt kỷ lục Guinness luôn các anh chị. Đâu phải chuyện đùa, 2 mùa liên tiếp đạt kỷ lục Guinness đó. Nếu các anh chị không tin, các anh chị cứ lên ở trên kênh chính chủ các anh chị, 5 chú tiểu Thiền Am bên bờ vũ trụ, các anh chị có thấy rằng cái ngày mùng 1 là vừa đổi tên nè, rồi vừa công bố một lần nữa. Tại sao ngày hôm đó họ lại vẫn công bố? Vì họ biết theo luật thì trước khi chương trình phát, tất cả các thí sinh không được công bố để mình đạt giải các anh chị bởi vì cái đây là chương trình ghi chứ không phải là chương trình trực tiếp, cho nên là đừng nói là các thí sinh không biết, các anh chị biết rất rõ nhưng các thí sinh tại sao vẫn giữ kín tiếng, chắc buộc phải giữ kín tiếng. Đây là nguyên tắc của một cái chương trình mà cái người tham gia gọi là chương trình quay trước các anh chị, thì buộc nguyên tắc là mồm phải giữ. Vậy tại sao họ cứ mạnh dạn để mà họ công bố? Ở đây chúng ta có một dấu hỏi rất lớn đó. Rồi thứ hai, tại sao anh Khương Dừa xóa video, có nói là về đi rồi đỡ còn xuống quay hình ghi hình. Cái thứ ba, trong các sự kiện không ai đưa ra các cái giải trước với các anh chị, mà trong khi đó có một cái video của các chỉ nghe nói là nhà báo thôi, chứ còn mà sao mình đâu xác định được, nhưng mà lại có ghi hình ảnh các cháu bé đeo huy chương. Đó là một sốc các cái log nữa để đưa ra làm bằng chứng đó. Giờ đến Điện Quân rất mệt đó.
làm lộ bí mật. Phát Huy tin rằng anh hát tên là làm lộ bí mật. Dạ, Phát Huy tin rằng là thật sự có thể là cái video đầu tiên của Hoàng Nguyên á, thì có thể nói rằng là có thể cho rằng là làm lộ bí mật các anh chị, nhưng mà làm lộ cái thông tin. Nhưng mà sau này nè, cái việc mà khẳng khái, cái việc khẳng định của gọi là gì, cụ Lê Tùng Vân, hay gọi mấy anh mà có nhiều anh YouTube hay phong cho cụ là gọi là gì, giáo chủ của Thiền Am. Rồi em chào anh Đinh Minh nhé. Giáo chủ của Thiền Am là nói rằng là không thể đó, đúng không, rất mạnh miệng và khẳng định, và vì khẳng định là vì các bé này là nhân tài đó, chúng tôi là những người đào tạo ra những nhân tài đó, và khẳng định là đạt kỷ lục Guinness Việt Nam mới ghê các anh chị. Kỷ lục Guinness Việt Nam mà xác lập là các cháu bé thi 2, mà nếu vậy bây giờ nếu mà Điền Quân không phát thì kỷ lục Guinness này nó còn giá trị nữa các anh chị. Đó là một cái còn phải coi lại đó, và khẳng định khẳng khái như vậy các anh chị, khẳng khái, rất là khẳng khái. Và đương nhiên lần này là một sự trực tiếp thông báo, chứ không còn phải là vô tình đó. Thì vậy thì rõ ràng ở đây không phải là còn tiết lộ nữa, không phải là lý do để mà Điền Quân, mình nghĩ không phải là lý do để Điền Quân khúc sau này Điền Quân mới ngưng chương trình. Vì các anh chị biết bây giờ là mới có ngày mùng 9, ngày hôm qua là phát ngày mùng 8, thì trước đó buộc phải trước ít nhất là nửa tháng chương trình đã ghi hình xong các anh chị, chứ không phải là một chương trình lớn như vậy mà ghi hình trong vòng cái ghi hình xong rồi edit xong rồi chừng vài ngày là phát rồi các anh chị, không có nha các anh chị. Vậy cho nên nhưng mà ngày đầu năm, ngày mùng 1 tháng 1 năm 2020, cụ Lê Tùng Vân khẳng định như vậy, thì rõ ràng ở đây không phải là lý do của chương trình, chắc chắn là đã ghi hình xong cái phần bát gala này trước ngày mùng 1 tháng 1. Vậy thì có cái điều gì đó khiến người ở trong tỉnh thất phải khẳng định như vậy. Lại một lần mạo nhận nữa các anh chị, thì bây giờ mình lại tra đó, thì rõ ràng ở đây mình biết chắc rằng là vậy Điền Quân phải biết cái điều gì đó mà chúng ta chưa tới bây giờ chúng ta chưa dám khẳng định, là chúng ta chưa có cơ sở đó. Chứ một cái chương trình gala lớn như vậy, với như vậy mà không thể một chương trình gala mà giải trí lớn của đài truyền hình HTV không thể nào các anh chị, không thể nào mà nó cắt là cắt, nó được là được đâu các anh chị, khó lắm. Xin chào, để mình mời một số anh bạn ra chứ. Dương Nguyễn Văn gì đây nè. Những bạn này mình không có hoan nghênh để mà mời vào, thì những bạn đó không có cái gì để mà xứng đáng. Rồi, dạ, chờ ít miệng nữa cũng rõ ràng thôi. Thì rõ ràng thì các anh chị thấy rồi đó. Rồi bây giờ đó là những cái vấn đề Phát Huy đặt ra để giải mã vì sao, cho các anh chị thấy vì sao mà bao công kỳ án lại không có trong tin tức tranh hài mùa 6 này, và không được là quán quân các anh chị. Quán quân là các anh chị thấy cô gái đang súng, gọi là Thanh Súng, Thanh Thảo đã được quán quân. Và những gì mà chúng ta đang có và chúng ta đang nghĩ, một câu dấu chấm hỏi nữa các anh chị. Vậy khi mà nhà đài phải xây dựng lại từ đầu một cái chương trình mà được xem là có kết quả rồi, thì thứ nhất cái ekip này phải làm việc rất cực các anh chị, phải làm việc rất cực, và phải ghi hình lại đoạn sau nữa các anh chị. Nếu mà các anh chị để ý thì phải tổ chức lại, các anh chị. Nếu mà thông tin mà thật sự là
trước đó, giả thuyết là trước đó các bé năm chú tiểu đã đạt giải quán quân, thì hôm nay tại sao Thánh Xuống đạt giải quân thì phải thật sự ghi hình lại toàn bộ các anh chị, ghi hình lại toàn bộ. Mình đang nghiên cứu, mình chỉ coi cái chương trình đó thôi, mình lướt qua thôi, mình đang nghiên cứu là mình coi lại thử là cái chương trình phát cùng đó là khán giả có giống nhau hay không đó. Nếu mà họ làm một chương trình rất là dài, ghi thi như vậy, đêm gala đó, thì chia ra từng bát, nhưng mà thực sự chương trình nó rất là dài các anh chị, mấy tiếng đồng hồ đó, ghi lâu lắm đó. Vậy thì chắc chắn nếu mà họ ghi cùng một lúc thì nhìn khán giả nó khác. Còn nếu mà nhiều khán giả thay đổi thì rõ ràng chương trình nó bị edit lại ở những cái tập mà họ cần thiết. Các anh chị để ý ha. Và đương nhiên chắc chắn họ phải dựng lại một cái chương trình như vậy để từ một cái là trao cho nam chú tiểu giờ trở thành trao cho Thanh Thảo, Thánh Súng, thì đâu phải chuyện đùa đâu các anh chị. Dựng lại từ A tới Z hết. Và trong cái vấn đề đó, nó là một chuyện rất là lớn. Vậy tại sao Điền Quân phải làm một điều như vậy? Nếu mà đúng như lời cụ Lê Tùng Vân nói là các em đã được quán quân rồi. Khó suy nghĩ, hơi bị căng rồi các anh chị. Rồi để dừng lại chút xíu các anh chị, cho em đọc cái comment, để giờ nhiều anh chị comment quá mà em không đọc thì em sợ không biết có trả lời hết hay không. Rồi ở đây là bạn Huyền Lê có nói kẻ nói xấu sau lưng người khác, vô cớ vô đạo đức, chưa gì hết là chụp mũ rồi nè. Làm người dân hoảng loạn, chia phe chia phái, cần phải lên án. Vậy rồi cho em hỏi là gần 162 người ở đây, theo anh chị thì Huyền Lê đang nói cái gì à? Ai nói xấu ai hả các anh chị? Nói xấu, nói xàm. Rồi thì theo anh chị thử bây giờ không biết là bạn Huyền Lê này là ai nha. Mà thường thường những cái bạn mà đem nick ảo ra không có huyền mặt đó là những cái này là gọi là gì? Gọi là gì? Nhận tiền thuê chửi rồi đi chửi thôi các anh chị. Bảo vệ một cách gọi là cho ta đây là bảo vệ tuyệt đối. Nhưng mà nãy giờ các anh chị xem nước em oan lắm các anh chị. Oan còn hơn là oan thì kính nữa các anh chị. Em nãy giờ có nói xấu ai các anh chị? Em đang phân tích là các anh chị đúng không? Em đang ngồi phân tích, nãy giờ em coi thử là vì sao là năm chú tiểu không có như mong muốn. Rồi phân tích những cái sự kiện, xem coi thử vì sao như vậy, để giải mã vì sao mà không thấy năm chú tiểu, đúng không các anh chị? Đây hôm nay tự nhiên thấy cái Hiền Lê nói xấu, nói xàm, nói xấu sau lưng người khác. Nếu em nói điều này điều xấu, các anh chị cho em đi, cho em cái comment đi, em nói cái này là xấu các anh chị. Còn nếu như vậy năm chú tiểu đặt giải 200 triệu, giải đặc biệt và ghi né 2 năm liền. Ủa đâu ra hay ta? Còn có tập 15 nữa. Hay. Rồi nếu vậy thì giải quán quân là như thế nào? Vậy các em là đạt giải gì của gala? Vì Thánh Súng đã đạt giải quán quân của mùa 6. Đã quán quân là kết thúc là cao nhất rồi các anh chị. Thì bạn Nguyễn Nga lại nói là các bé đây được giải đặc biệt. Chà, giải gì mà vừa số tiền là cao hơn Thánh Súng mà lại còn giải đặc biệt ta. Ngoài cái giải quán quân ra còn thật sự là em chỉ biết ở trong gala hay là trong quả thách thức danh hài các mùa, em chỉ biết rằng là quán quân là cao nhất, còn không biết có giải gì mà cao hơn giải quán quân hơn nữa không.
Thực sự em không biết nha, cái này không biết thật sự luôn á. À, thôi bớt nói đi ông, năm chú Tiểu tháng 150 triệu và được chương trình tặng thêm 50 triệu nữa. À, vậy các anh chị coi thử giùm em thử chứ. Đã quán quân, Thánh Súng đã được quán quân rồi, còn còn có thêm 5 chú Tiểu quán quân nữa là không biết đó nha. Cái này thật sự là chưa biết. Và không biết có thêm cái tập nào không thì em chưa biết. Nhưng mà chỉ biết là quán quân rồi thì không có cái chức vị nào cao nhất hơn trong quán quân nữa các anh chị. Đó, còn nếu mà có thêm nữa thì chắc là em phải nghiên cứu á. À, rồi. Rồi, chắc là em phải ghi nhận cái này, nếu có thì giải đặc biệt thì ok. Nhưng mà hồi giờ chưa thấy 6 mùa rồi. Không biết sau mùa này Điện Quân chơi khác lạ nữa thì không biết. À, thì cái này mình không biết nha. Thật sự là không biết, mình chỉ biết là đọc đọc tin là chắc sốc lắm đây. Mình chỉ biết là tới quán quân thôi các anh chị. Còn với anh chị có cái coi mà có cái mùa đã 6 mùa rồi mà không có cái giải nào mà ngồi giải quán quân mà các anh chị nói nữa là quá hay luôn á. Nếu được như vậy thì em cũng mừng ha. À, thì em cứ hy vọng coi, nên là tập 14 rồi, 10 13, 14 rồi, tập 15 hả? À, có để khúc cuối có để tập 15. Ghê cấn quá nha. Rồi, hãy chờ thôi. Chứ mà chứ mà em chỉ biết là Thánh Súng đã có giải gọi là quán quân rồi các anh chị. Thì không biết là Liên Quân có chơi thi màu gì không ha. Khách mời được giữ 200 triệu. Nếu mà Điền Quân có cái giải này thì em thấy hơi bị kỳ. Thôi nhưng mà thôi kệ, hãy để xem sao nha các anh chị. Ừm. Rồi, các anh chị cho em 1 phút để em check in lại một chút xíu là biết liền à. À, check in lại ngay không sao hết các anh chị. Cho 1 phút nha, cho 1 phút nha. Mình có phương tiện mà, có gì đâu. À, có mấy đây, không sao hết. Mình có phương tiện, check in ngay. À, thế để mình cũng ấm ức lắm các anh chị. Đã tới giải rồi mà đã đạt tới cái gì ta? Đã đạt tới quán quân rồi mà còn có giải đặc biệt nữa thì quá tuyệt vời luôn đó. Ừ. Mà chơi lạ luôn nha, mùa 6 mà cũng chơi lạ như vậy hả? Chắc mùa 6 là mùa đặc biệt quá. Cho nên là coi đây được một tiếng mấy nè. Các chị thông cảm nha, thông cảm cho em chút xíu thôi. Đó. À, còn có tập 15 nữa, maybe. À, để xuống nhà Thanh Súng. Rồi.
Nó lạ. Em có thấy cái khúc cuối là có cái trailer, không có trailer luôn các anh chị. Thường thường là cứ tập 12, 10, 13, 14 là thấy cái trailer tiếp theo của cái tập thứ 10, của cái tập tiếp theo. Nhưng bây giờ các anh chị coi lên coi full toàn tập bên chỗ Điền Quân luôn các anh chị, đã được 3 triệu rồi thì không có, thật sự không có thấy cái trailer cho tập thứ 15. Mình thấy cái đây là đón xem tập thứ 15, nhưng mà tại sao tập thứ 15 không có trailer? Vậy thì cái này chỉ là đâu phải giải quán quân đâu các anh chị, và đã xác định người vô địch rồi, hay là một cái giải nào giao lưu, hay là cái giải gì gì đó. Và chắc chắn đương nhiên cái giải này nó không thể nào mà gọi là quán quân của chương trình được các anh chị. Đó thì giải người ta mới không có đưa ra thi thách thức được. Còn nếu đã thi thì phải có cái trailer như những cái thứ khác, như những chương trình khác, như những tập tiếp theo như vậy. Các anh chị hãy xem coi tập thứ tiếp trước, tập 13 đúng không, thì có cái giới thiệu của tập 14. Bây giờ tập 14 thì phải giới thiệu của tập 15 nếu mà có cuộc thi tiếp theo nữa chứ. Bây giờ đã xác định là quán quân rồi đúng không, đã xác định là quán quân rồi. Em coi đêm lại chứ em cũng thấy nó là lạ quá các anh chị. Lạ quá. Ngày 15 tháng 1, vào lúc ngày 15 tháng 1, Greg hân hạnh đồng hành cùng chương trình. Ai da. Rồi, rõ ràng là em thấy là có ghi rõ là đón xem tập thứ 15. Đó, nhưng mà không thấy cái trailer trước để là ghi nhận cái chương trình là có ai thi. Vậy là đêm nay có thể là đêm gọi là đêm tổng kết, gặp mặt thôi các anh chị. Chứ còn mà đã xác định được quán quân của kỳ này rồi, chẳng lẽ hai người lên quán quân cùng lúc? Nếu mà có điều này cũng hay lắm các anh chị, hay lắm, hay, thôi đó là hay luôn đó. Đâu có đâu, chỉ tham dự thôi, là khách mời hả các anh chị? Theo cái gì, theo Nguyễn Nga nói rằng là Điền Quân đến mời các chú tiểu tham dự vì mùa trước năm chú tiểu đã đạt quán quân rồi. Thì cái việc đó mình sẽ đỡ, nhưng mà mình nghĩ rằng là nếu mà vậy thì tại sao lại có giải 200 triệu? Có bất công với quán quân không các anh chị? Nếu điều đó xảy ra, đã quán quân rồi là giải là phải giữ giải thưởng cao nhất. Vậy tại sao có giải quán quân thứ tiếp theo rồi cộng thêm được thưởng 50 triệu nữa? Có gì đó. Thôi mình cứ đợi đi. Chứ bây giờ mà mình tám thì không, thì nó cũng sẽ không biết điều gì xảy ra đâu các anh chị. Cứ đỡ coi thử một công ty giải trí lớn, các anh chị ha, giải trí lớn, và nó lớn ở trong miền Nam và có tiếng, thật sự là có rất là có tiếng. Coi thử họ sẽ đưa ra như thế nào. Chứ còn thật sự hiện tại là họ đã xác định rồi đó, Thanh Súng là quán quân mùa 6 rồi, không phải là mùa nào nữa. Vậy thì đã quán quân chỉ có một vua, thì vua là chỉ có một vua, không thể nào nước có hai vua, đúng không các anh chị? Cái gì vậy, giải cũng chỉ có một giải nhất, chứ không thể nào có hai giải được. Vậy thì hãy để xem coi thử tập 5 là tập 15 là tập gì của gala. Tập gì của gala chứ em thấy là tại cái này nó gala nó cũng phải thi đúng không? Và đương nhiên là tại tập thứ 13 14 này á, 13 4 này thì cũng không có cô, không thấy, vẫn chưa thấy cô cô Thiên Thanh, là một cái cô mà lớn tuổi thi mà được mời vào vòng trong.
mặc dù là không đủ 40 triệu thì mình vẫn chưa thấy cô Thiên Thanh. Thì có thể là những cái tập tiếp theo là những khách mời thì nghĩa là không có thi đó, cũng có thể. Nhưng mà vậy thì đâu phải là, nếu mà theo nha, theo thông báo chính thức từ bên chỗ Thiền Am bên bờ vũ trụ thì rõ ràng các em đã đạt giải, các cháu đạt giải quán quân 2 mùa liên tiếp nha các anh chị. Quán quân 2 mùa liên tiếp nó khác hoàn toàn với việc là các em mời đến tham gia buổi gala, nó khác hoàn toàn đó. Và hôm nay là xác định là em Thanh Thảo là quán quân mùa 6. Thì nếu mà chú Tiểu mà khẳng định đúng thì phải là chú Tiểu phải đạt quán quân kỳ mùa 4 mùa 5 thì mới là gọi là quán quân 2 mùa liên tiếp, đúng không? Chứ không thể nào mà quán quân 2 mùa liên tiếp lại lại là mùa 5 rồi tới mùa 6, mà mùa 6 đã có chủ nhân rồi thì đừng có nói là đây là giải phụ các anh chị. Thì phát huy thông tin, cái đó chắc phát huy thông tin. Nhưng mà thôi cứ để bây giờ so với cái việc mà bây giờ xác định là đã có Thanh Súng quán quân mùa thứ 6 rồi, thì cái việc mà công bố là đạt 2 mùa giải liên tiếp là phát huy chưa thấy. Tại bác chứng mùa 4 không thấy, mùa 4 không thấy các chú Tiểu đạt giải quán quân. Vậy thì phải là mùa 5 thì đạt giải quán quân rồi, bây giờ mùa 6 mà đạt giải quán quân nữa thì mới gọi là 2 mùa liên tiếp. Còn nếu mà không có thì không thể gọi là đạt 2 mùa quán quân liên tiếp được, mà cũng không có kỷ lục Guinness nào mà ghi. Nếu mà không có thì làm sao mà ghi được ha các anh chị? Thì anh chị coi lại thử vì sao ha. Còn bây giờ theo Phát Huy tin đó là một cái công ty giải trí lớn đã chọn ra cái quán quân rồi thì không thể nào có thể chọn tiếp một quán quân nữa ha các anh chị. Rồi Phát Huy tin là như vậy. Có thể theo mình thì buổi gặp mặt các khách mời tham gia cái đêm gala đó, các cái tiết mục mà khách mời tham gia đêm gala đó thì mệt mày. Còn mà bây giờ mà nói là thi quán quân của mùa 6 là cho tập 15 thì Phát Huy không tin, thật sự là không tin. Theo cái suy luận của mình bây giờ và cái mà mình thấy trước mặt rõ ràng mà HTV có phát là Thanh Súng là đã quán quân rồi ha các anh chị, trùm rồi, đã bắn pháo bông bùm bùm rồi thì không thể nào bắn lần thứ hai nữa các anh chị. Một chương trình không thể nào lần thứ hai bắn kiểu đó. Và Phát Huy không thể nào mà tin rằng là Điền Quân lại làm tiếp cái quán quân thứ hai nữa, không có các anh chị. Phát Huy không tin. Còn chuyện mà Điền Quân có làm hay không đó là quyền của Điền Quân nha. Nhưng mà cho tới thời điểm này thì Phát Huy không tin. Phát Huy không tin là lại có thêm một quán quân thứ hai. FC Arsenal fan gọi là chỉ là khách mời, mà đã là khách mời thì không thể là quán quân, đúng không các anh chị? Đã là khách mời thì không thể là quán quân được, mà không thể quán quân làm sao gọi là được quán quân 2 mùa? Mà đã không phải quán quân 2 mùa thì làm sao có kỷ lục Guinness xác nhận là gì? Là gì? Được giải 2 mùa liên tiếp là gì? Rồi có người đi thi nhỏ tuổi nhất gì đó. Đó, cuộc thi có bé nhỏ tuổi nhất gì đó. Đạt 2 năm liền là nhóm thí sinh hài nhỏ tuổi nhất rồi. Đó là giải, đó là có thể là gọi là gì? Đó thể mình có thể chấp nhận đó là cái gì? Kỷ lục Guinness ghi nhận. Đúng, thì nếu vậy là ok. Nhưng mà nếu mà đạt là 2 mùa quán quân liên tiếp thì cái này là phải coi lại, vì đã công bố Thanh Súng là quán quân rồi thì không thể nào mà có 2 quán quân hết các anh chị, đúng không? Vậy là tập thứ 15 là tập gì à? Mọi người đều nghe hết, có mình bạn gì Thu cô này nói là nói nhỏ quá không nghe. Bạn kiểm tra lại dùm cái lo giúp mình cái chứ. Không biết là có 200 mấy chục anh chị ở đây có thấy là có nghe em nói không ạ? Sao tự nhiên có mình bạn Thu cô lên nói em nói không nghe. Thanh Thảo lãnh tổng cộng là 250 triệu mà
Thì bây giờ trước tiên là em có ghi nhận thấy rằng trong cái cuối của chương trình có tiếp tập thứ 15 rồi, chính xác, nhưng mà không có trailer, tức là không có cái đoạn gọi là chương trình mà các thí sinh thi. Hai các anh chị không có cái đoạn đó, không có. Không có thi thì vậy thì không có trailer như cái tập 12, 13. Cũng như các tập trước thì luôn luôn phải có cái trailer trước các anh chị. Rồi cái thứ nhất. Cái thứ hai là đã là quán quân mùa 6 rồi, đã xác nhận có quán quân mùa 6 là Thanh Súng rồi, thì em tin rằng tập thứ 15 hay là tập thứ 16 là tập thứ 20 đi nữa cũng không thể nào nói là quán quân tiếp theo hết. Có thêm một quán quân nữa các anh chị. Nếu không có thi mà lại có quán quân mới là chuyện lạ nữa, là điều chuyện lạ. Có thể là nếu mà có các anh chị thì đây phải nói là Điền Quân là một công ty chuẩn bị lập Guinness nữa đó. Chứ còn theo em thì thấy 6 mùa thì chỉ có một quán quân, cứ mỗi mùa là có một quán quân thôi các anh chị ha. Ồ, hành động ghê vậy luôn hả? Cứ ai làm là trở thành quán quân đó các anh chị. Á chà, ghê nha, ghê nha. Nhưng mà sao mình không thấy các anh chị? Thực sự mình không thấy. Tất cả các chương trình, đã đi tìm là người sói ca rồi, đã đi tìm cái gì, để tìm cái người mà giỏi nhất, người ta gọi là quán quân đó các anh chị. Một cuộc thi, một thể lệ nào cũng vậy, mà đã quán quân đó thì trao giải. Cũng giờ là nhiều quán quân như vậy hả? Chưa, tại em không thi chương trình, không thi gala. Nhưng mà nếu vậy thì mình có thể suy ra, nếu vậy thì có thể suy ra mùa 5, mùa 4, mùa 3, mùa 2, mùa 1 thử là có bao nhiêu quán quân ta. Các anh chị có thể comment giúp em được không, chứ giờ em rối rồi đó. Nghe như vậy, nghe gì, nghe Hạnh Đặng nói vậy em cũng hơi bị rối các anh chị, rối lắm luôn hả? Dạ con cảm ơn cô Thu, nhưng mà tin của cháu mà nhỏ lắm nhé. Vậy cô kiểm tra giúp con thử cái volume thử nha cô Thu ơi. Cô Thu cô vậy đây nè. Dạ, tại kiểm tra volume để mọi người cũng không có ai comment cho con là con nói nhỏ hết, chỉ có mình cô nói nhỏ. Cho em lọc một số bạn. Dạ. Ngân Thảo là anh tổng cộng 250 triệu rồi. Ờ, Theo diễn giải của các khán giả của em thì em thấy ờ, em thấy em thấy nó hơi bị rối, nhưng mà vì thật sự là mình phải nhìn một cách là thật sự là một cách logic các anh chị, thì không có một cái chương trình nào mà theo em nó là tự nhiên dựng lên được 2 quán quân hết. Thấy các anh chị, cuối cùng á, tại cái đêm gala là cái đêm, không biết các anh chị hiểu cái từ gala thế nào, chứ mà còn mà đã đêm gala mà còn có nhiều nhiều thứ nhất là mình không thấy có cái trailer này, không có thấy trailer là của đêm thứ 15 này thứ hai là mình không thấy cái chương trình nào có nhiều cái người đứng nhất hết đó. Đã một cuộc thi, nếu mà một cái gọi là gì, cái đêm giao lưu á, thì nhận được nhiều cái thì được, thì mình công nhận. Chứ mà còn cái cuộc thi, đã gọi cuộc thi thách thức danh hài, thì không thể xem được đó là một cái gì ta, không thể xem nó là có một
có nhiều gọi là nhiều nhiều người giành giải nhất được ha. Thôi mình chỉ biết được là bao nhiêu đó thôi các anh chị, chứ cái bởi vì nói thì phải, mặc dù là mình biết có thể là sắp tới mình có thể dự đoán được, nhưng mà theo Phát Huy nói là phải có bằng chứng, nói mà không có bằng chứng, không thuyết phục thì chúng ta không nói còn hay hơn, đúng không? Vậy cho nên bây giờ hiện tại mình không biết cái tập 15 có hay không, thì mình không biết, mình phải là người build cái chương trình đó ha các anh chị, cho nên là chắc chắn là mình không biết, mình không nói. Thứ hai là theo như thông báo ở bên Thiền Am thì tước 300 triệu, tổng cộng là nhận 300 triệu các anh chị ha, nhận 300 triệu. 300 triệu là cho 2 mùa giải quán quân á, thì bây giờ là đã thấy thánh súng bợ rồi, cái này thực sự chưa logic, cho nên Phát Huy chưa có thể làm tin được ha các anh chị. Dạ đúng rồi, có tập thứ 15 em không có nói nãy giờ rồi, nhờ các anh chị ở đây em đã check lại rồi, có tập thứ 15 nhưng mà nội dung không có ghi là các cái buổi như giống như những cái tập thứ 14, tập thứ 12, tập thứ 13. Không có ghi cái buổi trailer ha các anh chị, để mình xem. Hãy như có cái mình có ghi cái trailer bên cạnh á, để mình xem được tập tiếp theo mình sẽ coi được cái gì, có ai đó. Còn thì không thấy như vậy thì không biết cái đây là do lỗi chương trình hay là như thế nào. Với lại mà chương trình đã công bố rồi thì thôi giờ em không có bàn nữa, em không có bàn cái đoạn này, bởi vì cái gì mà ta bàn vô thì ta phải biết và ta phải có chứng cứ đó, chứ còn mà bàn nữa mà không biết thì trở thành là rối ha các anh chị. Rồi nếu vậy thì hẹn các anh chị trong một tuần nữa đi, rồi mình sẽ biết rõ ràng hơn, thì chúng ta sẽ bàn tiếp, có những cái câu chuyện rất là hay. Nếu mà năm chú tiểu này đạt giải gala, và nếu năm chú tiểu này không đạt giải gala, không đạt giải quán quân, thì cũng sẽ có những câu chuyện để chúng ta nhìn thấy và chúng ta học được từ những cái chương trình, làm thế nào để mà mình có thể làm PR tốt trên cái thời đại 4.0. Rất là hay các anh chị. Anh hello ơi, xem trên kênh Khương Dừa có thấy năm chú tiểu thi trong mùa 6. Cái đó em chưa coi, tại em chỉ coi những kênh chính thống thôi. Thường em coi những kênh chính thống, chứ coi như kênh anh, tại vì anh Khương Dừa anh post lên anh cũng xóa luôn rồi, thì đâu biết có những video anh post lên ông xóa rồi, cái video anh post lên thì mình không thể nói được, cho nên là coi cái nào mà cái mà post lên mà không xóa các anh chị cho chắc ăn, chứ con post lên mà có thể xóa thì nguy hiểm lắm. Tại hôm trước mình cũng vô tình mình lấy cái thông tin của ảnh, mình nói cho đã, xong rồi anh xóa, xong mình phải quéo lửa luôn các anh chị đó, cho nên mất công nói. Tại vì khi mà mình nói như vậy đó là mình vô tình là mình nói là không có bằng chứng, mà đã không có bằng chứng thì không nên nói, cái nguyên tắc là vậy các anh chị. Đó thì thôi, mình đâu có gì đâu, thì chúng ta lại hẹn nhau thêm tuần nữa đi, để biết được là thực hư của câu chuyện năm chú tiểu sau trong cái đêm, trong cái mùa 6 thách thức trên hài như thế nào đó ha các anh chị. Thì đâu có muộn, thật sự không có muộn để chúng ta nói về các vấn đề xã hội, không có muộn đâu các anh chị. Các tôi tin là không có muộn ha, vì những vấn đề cứ ở mỗi thời điểm nào chúng ta cũng có thể có những cái bài học cần thiết và có giá trị hết các anh chị. Thì không có lẽ gì mà chúng ta nói một tuần nữa chúng ta bị muộn mất tiêu chương trình, không sao hết. Thôi chúng ta hẹn gặp lại ở một tuần nữa về cái vấn đề này các anh chị ha, về cái vấn đề này, để chúng ta có thể coi thử là thật sự lúc đó mà có cái tập thứ 16 nữa chắc em cũng lo thôi, thì em xin dừng luôn, không bàn về vấn đề thách thức danh hài nữa đâu ha các anh chị. Rồi cảm ơn các anh chị đã theo dõi cái buổi chia sẻ của Phát Huy trên kênh Hello Sài Gòn. Không biết là các anh chị có còn cái câu hỏi gì không, em xin trả lời luôn.
Rồi mình sẽ có thể check in từ kênh anh Khương Dừa, nhưng mà mình nói thật với các anh chị là mình không có lấy cái tin của từ kênh anh Khương Dừa mình ngại lắm. Anh đã làm như vậy thì mất công cái lầu nó đẻ cho các anh chị, xong cái anh buồn tình anh xóa thì mình cũng biết nói làm sao luôn mình lấy những cái kênh mà nó không bao giờ xóa thì nó chắc ăn hơn. Không mà thôi, mình mỗi lần mình có lấy mình phải lưu cái kênh của anh lại lắm, cũng cực. Có những anh chị cứ chờ em khi em xuống nè, bởi vì Linh Phương Nguyễn à, rồi những bạn như thế này thì thôi em không chào đón. Rồi em không thấy các cái thông tin nào nữa. Vòng gala thí sinh nào trong 5 vòng mà giám khảo cười thì sẽ được giải thưởng. Có thể 2 quán quân vì mấy mùa trước chương trình có giải thích như vậy. 300 triệu là 15 vòng, 5 vòng 100. Hơi bị căng. Cứ gala là làm cười là quán quân hả các anh chị? Ủa thì vậy thì đâu phải là quán quân. Một chương trình nào đó thì 180 thêm chút xíu nữa đi. Một chương trình nào cũng vậy các anh chị. Đã là quán quân thì phải là một. Còn mà như vậy thì không thể gọi là quán quân được. Còn cái đó là chương trình Nhúng Xìn như giải mở rộng thì được. Hay là một cái từ giải thì cũng không đúng nữa. Hơi bị căng. Thôi mình cứ theo chương trình đi, chứ còn bây giờ mình giải thích đây cũng nói chung cho cùng đây cũng chỉ một chương trình giải trí, giải trí lớn thôi. Cái gì mình không có thông tin thì em không có, thật sự giờ hiện tại em không có là cái thông tin, em không phải là trong đó cho nên em không nắm luật các anh chị, em không có thông tin gì về vấn đề này, và em chỉ dựa vào những cái thông tin cụ thể nhất, chính xác nhất mà đang có để mình nói các anh chị ha. Cho nên là về hiện tại thấy HTV có đời 15 thì thôi mình ráng chờ tập thứ 15 rồi mình tiếp tục thử coi thử có còn 16 hoặc không. Nếu không có thì ta tiếp tục đợi cho, nếu mà không còn tập nào thì ta bắt đầu ta nói chuyện của vấn đề gala đó các anh chị ha. Rồi không có các anh chị, chúng ta có câu nào nữa không? Dạ tuần sau anh HNT nói tuần sau là rõ. Rồi ok, thì từ tuần sau rõ thì chúng ta hẹn gặp các anh chị vào tuần sau cũng chủ đề này để chúng ta nói về vấn đề chủ đề này một cách rõ ràng hơn và chính xác hơn nữa. Chứ giờ mà nếu chúng ta chỉ nói thêm nữa thì nó cũng không đúng, vì người ta chỉ có nhiêu đó mà mình đâu nói hơn đâu được hả các anh chị. Rồi cảm ơn các anh chị đã cùng với Phát Huy ngồi chia sẻ các cái thông tin như thế này, cũng hay và cũng rất hấp dẫn. Cảm ơn những anh chị đã cung cấp cho Phát Huy những cái thông tin mới, là Phát Huy sẽ kiểm tra để kiểm tra coi thử như thế nào, cũng sẽ chia sẻ đến các anh chị. Xin chào và hẹn gặp lại các anh chị trong buổi chia sẻ tiếp theo của Phát Huy trên kênh Hello Sài Gòn.